mình sẽ tiếp tục quay càng dài múc qua lộ để đồng thời nghe hoàn toàn xong. Mới hết đang bão các bạn, mưa quá trời mưa luôn. Xe già vô nha, làm YouTube. Sống thông quê miền Tây. Quá trời mấy cái lúa đó sập hết trơn. Đi quay mấy lúa sập của nông dân cắt tay rồi. Đúng rồi, qua giờ quay rồi. Nó cắt khỏi nhá.
mưa bão quá trời luôn. Xong múc xong rồi các bạn. Giờ bữa. Múc nước lên rửa nha các bạn. Cái lộ. Đẹp luôn các bạn. Đẩy mấy cái đó xuống vô. Vậy đó nước sình quá. Thank you.
Ui. Tài lỗ luôn á, chi phí lỗ. Bỏ hết. Ha ha.